Chia sẻ yêu thương về Hà Nội, Bến Tre và Hậu Giang. Chia sẻ yêu thương về Hà Nội, em Thủy tặng đồ cho một bạn nam khó khăn, muốn nhận mền và đồ ấm. Em Thủy sẽ tặng cho anh một phần để gia đình mình có đồ sử dụng. Chia sẻ yêu thương về Bến Tre, em Thủy tặng đồ cho một bạn nữ có hoàn cảnh khó khăn, muốn nhận đồ cho bản thân. Em Thủy sẽ tặng cho bạn một phần quần áo để bạn có đồ sử dụng. Chia sẻ yêu thương về Hậu Giang, em Thủy tặng đồ cho một mẹ bỉm nhà đông con, muốn nhận quần áo cho bản thân và các con. Em Thủy sẽ tặng cho chị một phần để gia đình mình có đồ sử dụng. Hôm nay em Thủy soạn đồ xong, ngày mai sẽ gửi đồ cho mọi người. Trước khi gửi em sẽ nhắn cho mọi người, mình nhớ theo dõi điện thoại nhận đồ giùm em nha. Cô chú anh chị mình có nhu cầu cho nhận quần áo cũ thì kết bạn nhắn dép Lào cho em. Dưới anh đại diện của em có phần tiểu sử, có số của em nha mọi người. Cùng em Thủy nhận bao nhiêu cho hết bấy nhiêu nhé.